Bác sĩ thăm khám dáng mũi sau 10 ngày phẫu thuật. Rất là đẹp, rất là tự nhiên ha. Trước đó thì cái mũi nó hơi thấp, cánh mũi thì nó hỉnh lên, nó hở này, trụ mũi thì rất là nhỏ và nó bị tụt vào trong. Bây giờ thì tất cả những cái nhược điểm nó gần như biến mất. Thứ nhất là sống mũi cao, thanh tú, phù hợp với khuôn mặt. Thứ hai là cái cánh mũi thì nó không bị khuyết nữa, kín cái lỗ mũi và cái trụ mũi được đẩy ra, không bị đẩy vào trong để nhìn cái khuôn mặt mình rất là